bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Long Vlog và mình là Văn Long Lazada. Hôm nay thì mình có một cái bộ công cụ hỗ trợ rất là đắc lực cho những anh chị làm cooking master chef về nấu ăn ẩm thực. Đó chính là cái bộ dụng cụ về dao với cả một số cái tool để làm bánh. Hôm nay chúng ta cùng review thử xem nó là những món đồ gì nhá. Nào xem xét đồ này chúng ta sẽ có cái gì đây. Chúng ta sẽ có 3 cái. Cái này như là cái con dao chặt. Chúng ta có một con dao, con này dao cái thịt thì sao, một cái gậy. Đây, hôm nay mình sẽ giới thiệu anh em về 3 cái món này. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ đến với cái nhân vật to lớn nhất, đó chính là một con Ra-Ban Stainless Steel cái gì không ạ? Cái này thì tôi nhìn thấy đây chắc là dao là dao chặt. Dao chặt đó. Đến từ nhãn hiệu là Stainless cái gì đấy. Stainless Steel cái gì không ạ? High quality stain. Cái này là chất liệu cao về thép inox. Comfortable handle, tức là rất là dễ chịu khi mà chúng ta cầm trên tay. Cutlery extremely sharp and should keep out of blistering. Cái này thì cái lưỡi của nó cực kỳ sắc và tốt nhất là lên tránh xa tầm tay của trẻ em. Ở dưới này là cái tiếng Hàn Quốc hay sao anh em ạ? Tiếng Hàn Quốc. Tiếng Hàn Quốc hay tiếng Nhật thì mình không rõ lắm. Đây, Stainless Steel Superior Quality Sharp and Durable. Mã là 216. Sao mấy cái này in giống nhau thế? Một trước. Mà đằng sau chúng ta sẽ có là cái giống cái chữ này thôi, chẳng hiểu gì. Đó, còn mã vạch đây. Mình sẽ mở ra cho anh em xem bên trong nó nha. Nhìn xịn xò phết không ạ? Đây bên trong chúng ta sẽ có là em dao đây. Em dao Japan Stainless Steel gì đấy. Cắn bằng gỗ nhá. Cái chốt thì đóng bằng đồng này. Đó. Nhìn trông cũng khá là mộc mạc rồi. Đó. Rồi. Lưỡi của nó thì bọc bằng cái túi lông này. Thôi mình chả rạch ra làm gì, đứt tay của mẹ. Đây. Cái này thì nó có khắc một chữ Ra-Ban Stainless Steel gì đấy. Có một cái lỗ đây chắc là để cho anh em cài. Mình chặt xong mình có thể găm vào đinh ấy, treo tường ấy, hoặc là treo ở các cái giá bếp. Cái tay của nó thì mộc mạc thôi, nhìn cũng đơn giản. Mình xem phụ kiện xem có cái gì không nào. Ui dồi, có một cái hộp này nhẹ, nhìn có vẻ. Đây, cái hộp của nó. Mình tưởng cho đám mài nhưng không phải anh em nhá. Cái này chỉ có thế này thôi. Đấy, set dao chúng ta sẽ có cái này. Nhìn cũng đẹp phết. Cái này ở đâu đây? Đó. Được. Rồi. Tiếp theo là một em dao nữa. Em dao Kiwi Brand Stainless Steel. Đó. Em dao này thì cái này không có hộp. Đây, để cho anh em xem này. Nhìn nó cũng khá là sắc. Con này chắc là thái thịt hoặc là thái hoa quả thì được. Lưỡi khá là mỏng, sắc lắm. Tí mình sẽ test thử thái hoa quả. Còn cái này thử chặt xem như nào nhá. Đây, cũng có 2 cái chuôi bằng đồng đây. Rất rẻ luôn. Rất đẹp chứ. Tí mình sẽ nói giá sổ của những con này, nên anh em có lẽ là sẽ rất bất ngờ. Rồi, tiếp theo là một cái dụng cụ nữa. Cái này thì là một cái que gỗ anh em. Que gỗ cũng ghi bằng tiếng Nhật với tiếng Hàn khỉ gió gì đây. 100% cái gì đấy. Cái này chắc là cái trúc với cái tre gì đấy. Cái này theo mình đoán thì chắc nó sẽ là cái dụng cụ để lăn bánh, lăn bột hoặc là cán bột mì gì đấy. Đó. Đó. Bản tiếng Trung khủa thôi. Rồi. Bây giờ thì mình sẽ nói giá từng sản phẩm. Rồi sau đó chúng ta sẽ thực nghiệm thử. Có lẽ mình sẽ cắt thử con dao này. Còn cái lăn bột này thì hiện nay là không có bột để mà test, không biết thế nào.
Đầu tiên là cái con dao này. Con dao này thì giá rất là rẻ thôi. Con dao này thì hiện tại đang được bán với giá là chỉ có 70.000 đồng. Với 70.000 đồng thì anh em có thể sở hữu được con dao này nhá. Giá chỉ có 70.000 đồng thôi. Japan Stillness 13. Đó, 70.000 đồng con dao này. Có thể chặt bổ, chặt dưa, chặt thịt gà, chặt xương, hoặc là băm hoa quả, đập tỏi nữa. Nói chung là dụng cụ nhà bếp thì chắc là nhiều người biết rồi. Con dao chặt. Rồi tiếp theo là con em dao Squiggly Ben này. Con dao này thì giá cực kỳ sốc luôn, chỉ có 10k thôi. Con dao này giá có 10k này. Đó, 10k con dao này. Có thể thái hoa quả, thái thịt được. Mà con này mình nghĩ rằng để chuyên để thái hoa quả được. Từ ta thịt của nó vẫn thái được tốt mà. Nó inox thì đảm bảo cho anh em là có thể dùng thời gian dài chúng ta không bị rỉ nhá. Giống như con dao 70k này, cũng lưỡi bằng inox không rỉ. Đó. Rồi, và cái giống cái chày này, cái dụng cụ lăn bột này thì giá cũng chỉ có 10k thôi. Cái này cũng 10k nha anh em, quá rẻ luôn. Đó. Như vậy tổng kết lại với ba món này chúng ta chỉ có thế là 10k, 10k, 70k là hết có 90k. Anh em là có thể sắm một cái bộ dụng cụ rất là thiết thực đối với anh em nhà bếp. Ai cũng cần một con dao thái thịt, ai cũng cần một con dao băm thịt. Và anh em là làm bánh hoặc là thích chế biến mấy cái món bánh sủi cảo hay thì bánh bao thì mình sẽ rất cần cái cán bột này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thực nghiệm thử hai con dao này nhá. Một cái bột thì chắc là mình không có bột để thử đâu. Mình sẽ lau qua cái lưỡi này nhá. Nó mới mà, anh em có thể đánh xà phòng các kiểu được, nên mình sẽ lau qua thôi. Rồi chúng ta thử gọt quả dưa lê bằng con dao xem nha, có sắc không? Sắc lắm anh em, đôi mượt chỗ này. Đó, gọt rất sắc luôn. Rất là ngọt luôn, sắc cực kỳ luôn đấy. Úi giời ơi, rất sắc nha, ngọt rất là chắc tay luôn. Anh em thấy lưỡi dao này đưa ngọt không, rất là sắc. Đó, đấy, đó, đó, ngọt rất là sắc luôn. Đấy, mình sẽ bổ luôn cho anh em xem này. Đó, sắc, rất là sắc luôn. Rồi, đấy, ngọt rất là sắc. Rồi, mình sẽ thử bổ miếng nhá. Đó, sắc lắm, còn quả thích lắm anh em. Đấy, đấy, bổ sắc lịm luôn này. Ui chà, đây. Đấy, nói chung con này gọt hoa quả thấy gút được. Ok đây anh em, con dao đầu tiên ok. Rồi mình sẽ thử sang con dao thứ hai là cái con Japan Stainless Steel này. Chúng ta xem nào. Đây, nó còn nguyên chưa bóc này ạ. Đấy. Bóng chưa? Lau qua anh ạ. Đấy.
Rồi, con dao này tôi sẽ chuyển sang là chế độ chặt nhé. Ở đây không có xương chứ gì, tôi test tôi sẽ chặt hoa quả thôi. Đây, sẽ thử quả này. Sắc chưa? Đấy, rất là sắc luôn, quả dưa này hơi ôm rồi ạ. Thực ra ít ai dùng cái con dao này để gọt lắm, chỉ có để băm thôi. Để cho thử trong băm cái xem này. Sắc chưa? Rất sắc luôn này. Đấy, chắc là mua về băm tỏi, chặt gà các thứ đi. Rất sắc khỏe. Đó. Băm khá là nhuyễn đấy, sắc lắm. Rất sắc luôn. Đó. Tuyệt vời. Rồi, như vậy ngày hôm nay mình giới thiệu đến các bạn bộ dao stainless steel với cả con dao Quigley brand này, cũng như là cái chày đan bột này. Mình nghĩ rằng đây là bao dụng cụ hết sức cần thiết đối với tất cả các bạn làm cooking, làm master chef để nấu ăn ẩm thực. Đây là cái công cụ hết sức cần thiết để giúp các bạn có thể tạo ra các món ăn ngon, hoặc là một cái vật dụng cần thiết trong cái gian bếp của gia đình của các bạn. Một lần nữa, các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay ý nghĩa, các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những review và trải nghiệm các sản phẩm khác.